Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Rất vui được gặp lại quý vị trong chuyên mục Sức khỏe ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, trong phần 1 của loạt bài về bệnh đái tháo đường, hay còn gọi là bệnh tiểu đường, chúng tôi đã trình bày về khái niệm thế nào là bệnh tiểu đường và cơ chế bệnh sinh, tức là bệnh, tại sao lại phát sinh ra bệnh tiểu đường. Hôm nay chúng tôi mời quý vị lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang sẽ trình bày phần 2 với nội dung nguyên nhân gây ra bệnh tiểu đường và phân loại các bệnh tiểu đường để giúp chúng ta hiểu rõ về căn bệnh nguy hiểm này. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, như dược sĩ Ngọc Quyên vừa giới thiệu thì ở phần 1 của loạt bài về bệnh đái tháo đường, chúng tôi đã giới thiệu với quý vị hiểu định nghĩa thế nào là bệnh tiểu đường hay còn gọi là bệnh đái tháo đường, cũng như là các cái nguyên nhân gây ra cái bệnh đái tháo đường. Ở phần 2 này chúng tôi sẽ trình bày để quý vị hiểu các cái nguyên nhân nào gây ra bệnh đái tháo đường, cũng như là các cái cách phân loại bệnh đái tháo đường. Trước khi mà vào chủ đề chính á, thì tôi cũng xin được nhắc lại cái định nghĩa về thế nào là bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường. Thì tôi xin căn cứ vào cái phác đồ điều trị bệnh đái tháo đường của Bộ Y tế năm 2020 để trình bày cho quý vị. Theo cái định nghĩa của Bộ Y tế hiện nay đó thì bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường là một cái bệnh rối loạn về chuyển hóa. Nó có đặc điểm là nó tăng đường huyết trong máu một cách mãn tính do cái khiếm khuyết về insulin hay là do cái khiếm khuyết về tác động của insulin đối với mô đích, hoặc là cả hai. Và tăng đường huyết trong máu mãn tính một cái thời gian dài như vậy thì nó sẽ gây nên những cái rối loạn về chuyển hóa carbohydrate, chuyển hóa protein, lipid. Nó gây ra những cái tổn thương ở nhiều cơ quan khác nhau, đặc biệt là ở tim, ở mạch máu, ở thận, ở mắt và ở thần kinh. Thì đó là cái khái niệm về bệnh tiểu đường. Ngày hôm nay trong phần 2 này, chúng tôi sẽ trình bày để quý vị hiểu các cái nguyên nhân nào gây ra cái bệnh đái tháo đường hay còn gọi là bệnh tiểu đường, và các cái cách phân loại bệnh đái tháo đường hiện nay. Thì như quý vị đã biết đó, là có rất nhiều cái nguyên nhân nó gây nên cái tình trạng rối loạn về insulin, gây ra cái bệnh đái tháo đường. Nhưng mà vì là cái mục đích của phòng khám Thạnh Trị chúng tôi là đem những cái kiến thức phổ quát cho cộng đồng, cho nên là chúng tôi muốn rằng mọi người đều dễ hiểu các cái phương pháp mà chúng tôi nêu sau đây. Cho nên là tôi sẽ chia thành hai cái nhóm nguyên nhân. Một là cái nhóm nguyên nhân tại tuyến tụy và thứ hai là cái nhóm nguyên nhân ngoài tuyến tụy. Thì ở trên màn hình quý vị thấy đó là một cái tuyến tụy, nó giống như là hình một con cá vậy, và cái đầu của nó thì được cái đoạn tá tràng, tức là cái đoạn ruột non nối từ dạ dày xuống cái đầu ruột non, nó gọi là tá tràng, nó ôm lấy cái đầu tụy. Thì cái tuyến tụy này là cái nơi mà sản sinh ra insulin cũng như là glucagon để điều hòa cái lượng đường huyết ở trong máu chúng ta. Và nếu vì một cái lý do nào đó mà cái tuyến tụy này không hoạt động được hoặc hoạt động không hiệu quả thì cái lượng đường ở trong máu của chúng ta không được kiểm soát. Chính vì vậy mà nó gây ra cái bệnh tiểu đường. Thì ngày hôm nay tôi xin được kê ra các cái nguyên nhân tại tuyến tụy này gây ra bệnh tiểu đường, cũng như là các cái nguyên nhân ngoài tuyến tụy. Thì đầu tiên là chúng ta bàn về các cái nguyên nhân tại cái tuyến tụy. Thì quý vị đã biết đó, là cái cơ chế tự miễn hay còn gọi là những cái hệ miễn dịch trong cơ thể con người chúng ta, vì một lý do nào đó mà nó tấn công nhầm và nó phá hủy các cái tế bào sản xuất ra insulin có trong tuyến tụy đó. Nó khiến cho bệnh nhân không có hoặc là có rất ít insulin, dẫn đến cái lượng đường tích lũy trong máu cao thay vì nó được chuyển đến các cái tế bào. Và 95% cái nguyên nhân tự miễn này nó gây lên cái bệnh tiểu đường gọi là bệnh tiểu đường type 1, hay gọi là type 1A. Còn lại khoảng 5% thôi thì người ta không tìm thấy nguyên nhân nào. Chính vì vậy mà người ta gọi là cái đặt tên cho nó là cái bệnh tiểu đường type 1B. Thì đó là cái nguyên nhân tự miễn, nó chiếm tới 90 hoặc 95%. Cái nguyên nhân thứ hai tại tuyến tụy là vì một lý do nào đó mà
chúng ta phải cắt tụy đi một phần hoặc là cắt toàn bộ. Giả sử như chúng ta bị chấn thương hay là bị các cái bệnh lý ung thư chẳng hạn mà buộc lòng chúng ta phải phẫu thuật cắt bỏ tuyến tụy, thì đó cũng là một cái nguyên nhân tại tuyến tụy. Bởi vì nó không còn tuyến tụy nữa thì nó không thể nào tiết insulin được, cho nên là nó sẽ bị rối loạn cái kiểm soát đường huyết ở trong máu chúng ta. Cái thứ nữa đó là cái nguyên nhân thứ phát sau khi mà chúng ta nhiễm một số loại virus như là quai bị hay là rubella hay là Coxsackie B4 chẳng hạn, hoặc là chúng ta nhiễm một số các cái loại chất hóa học cũng có thể làm cho cái tuyến tụy không sản xuất ra được insulin. Thì đó là những cái nguyên nhân tại tuyến tụy. Cái nguyên nhân thứ hai là cái nguyên nhân ngoài tuyến tụy. Thì như quý vị biết đó, là những cái bệnh lý thuộc về cường cái thùy trước tuyến yên nó cũng có thể gây ra cái bệnh đái tháo đường, hoặc là cường vỏ thượng thận. Thì cái vỏ thượng thận nó chúng ta đã biết là nó tiết ra một cái hormone gọi là cortisol, nó làm tăng cái tạo đường mới, nhưng mà nó cũng làm giảm cái tiêu thụ đường huyết tại tế bào. Chính vì vậy mà nó làm cho cái đường ở trong máu chúng ta cao lên do cái tuyến thượng thận này. Một cái bệnh lý khác nữa ở ngoài tuyến tụy đó là cường giáp. Thì cái hormone tuyến giáp hầu như là tác dụng lên tất cả các cái giai đoạn chuyển hóa glucid, tức là chuyển hóa đường đó quý vị, nên là nó có thể gây rối loạn về chuyển hóa đường. Tuy nhiên là cái trường hợp này thì nó không nặng nề lắm. Một cái nguyên nhân ngoài tuyến tụy nữa đó là di truyền. Thì người ta thấy rằng ở trong gia đình mình á, mà có những cái người mà trực hệ như cha mẹ hoặc là anh chị em ruột mà bị đái tháo đường thì mình cũng có nguy cơ mắc cái bệnh đái tháo đường này. Đó gọi là cái yếu tố di truyền. Ngoài ra còn có các cái yếu tố môi trường ở bên ngoài cái tuyến tụy. Thì những cái yếu tố môi trường này hay còn gọi là người ta xếp vào cái nhóm các cái nguyên nhân mà chúng ta có thể thay đổi được, như là béo phì chẳng hạn. Thì người ta thấy là những cái người béo phì dư cân thì có khả năng bị tiểu đường cao hơn những người khác. Hoặc là những cái người mà có cái lối sống tĩnh tại, ít hoạt động về thể lực, hoặc là cái chế độ ăn như là ăn quá nhiều chất béo, ăn quá nhiều chất bột, mà lại chúng ta lại ít ăn rau xanh, ít ăn những cái chất xơ, thì đó cũng là những cái nguyên nhân gây nên cái bệnh tiểu đường, mà thường là những cái bệnh tiểu đường tiếp 2. Một cái nguyên nhân ở ngoài tuyến tụy nữa đó là người ta thấy rằng những cái phụ nữ mà bị cái hội chứng buồng trứng đa nang thì ở những phụ nữ này cũng có nguy cơ bị đái tháo đường nhiều hơn những phụ nữ khác. Ngoài ra còn một cái nhóm nguy cơ nữa là đối với lại những cái phụ nữ mang thai đó, thì người ta cũng thấy rằng có một số phụ nữ bị đái tháo đường, gọi là đái tháo đường thai kỳ. Thì khi mà mang thai đó thì nhau thai nó tiết ra một số những cái chất hóa học để nó duy trì cái thai kỳ. Những cái kích thích này nó sẽ làm cho tế bào tăng cái khả năng mà nó kháng insulin lên. Bình thường thì tuyến tụy sẽ tiết đủ insulin để vượt qua cái sức đề kháng đó. Tuy nhiên là một số trường hợp thì tuyến tụy lại không có tiết đủ cái lượng insulin cần thiết để mà vận chuyển cái lượng đường vào trong tế bào. Cái lượng đường nó mỗi một ngày nó tích lũy lại trong máu một ít, nó dẫn đến cái bệnh tiểu đường trong thai kỳ. Và một cái nhóm phụ nữ mà khi mà thừa cân á, mà có khi mang thai mà những cái phụ nữ đó thừa cân, hoặc là có cái tiền sử gia đình mà bị mắc bệnh tiểu đường thì cũng có nguy cơ là mắc cái bệnh đái tháo đường thai kỳ. Đó là những cái nguyên nhân tại tụy cũng như là cái nguyên nhân ngoài tuyến tụy gây nên cái bệnh tiểu đường. Đó là những cái nguyên nhân chính mà cơ thể chúng ta có thể phản ứng lại bằng cách là rối loạn cái sản xuất insulin, gây ra cái bệnh tiểu đường hay còn gọi là đái tháo đường. Sau đây tôi sẽ trình bày cái phần 2 trong cái loạt bài này, đó là phân loại đái tháo đường. Thì chúng tôi sẽ dựa vào cái khuyến cáo của ADA, tức là American Diabetes Association, là cái hiệp hội đái tháo đường của Mỹ đó. Và đây là một cái khuyến cáo mới nhất năm 2022. Thì nó gồm 4 cái nhóm chính sẽ được phân loại ra sau đây. Thứ nhất là đái tháo đường tuyếp 1. Thì
Như chúng ta đã biết, đái tháo đường tiếp 1 là do cái tế bào beta nó bị phá hủy, cho nên là bệnh nhân không còn hoặc là còn rất ít insulin. Thì 95% nó do cái cơ chế tự miễn, tức là đái tháo đường tiếp 1A. Chỉ còn lại 5% là vô căn, tức là chúng ta không có biết được là nó cái nguyên nhân nào. Bệnh nhân bị thiếu hụt insulin và không có điều trị đó thì nó sẽ gây đến cái tình trạng mà nhiễm toan ceton. Và bệnh nó xảy ra ở mọi lứa tuổi. Nhưng mà cái tiếp 1 này thì người ta thấy rằng nó thường xảy ra ở trẻ em và thanh thiếu niên nhiều hơn. Tuy nhiên ngày nay thì nó cũng không còn chính xác nữa, có thể là gặp ở bất cứ độ tuổi nào. Nhưng mà người ta thấy rằng là cái lứa tuổi trẻ em và thanh thiếu niên thì bị nhiều hơn. Những cái trường hợp mà bị tiểu đường tiếp 1 này thì thường là phải dùng insulin để ổn định đường huyết, hay người ta còn gọi là đái tháo đường phụ thuộc insulin. Thứ hai nữa là phân loại thứ hai là đái tháo đường tiếp 2. Thì đái tháo đường tiếp 2 trước kia đó được gọi là đái tháo đường của người lớn tuổi hay là đái tháo đường không phụ thuộc insulin. Thì đây là cái nhóm đái tháo đường tiếp 2 nó chiếm tới 90-95% các trường hợp đái tháo đường. Và cái thể bệnh này thì bao gồm những cái người mà có thiếu insulin tương đối thôi, cùng với lại cái vấn đề đề kháng insulin ở cái mô đích, ít nhất là ở cái giai đoạn đầu, hoặc là có khi là suốt cuộc sống bệnh nhân đái tháo đường tiếp 2 này người ta không cần phải dùng insulin để mà sống sót. Có nhiều cái nguyên nhân của bệnh tiểu đường tiếp 2 nhưng không có một cái nguyên nhân chuyên biệt nào cả, và bệnh nhân không có cái sự phá hủy tế bào beta tự miễn. Người ta xét nghiệm cũng không có thấy các cái kháng thể tự miễn ở trong máu. Đa số thì những cái trường hợp đái tháo đường tiếp 2 này thì gặp ở những bệnh nhân béo phì thừa cân, hoặc là có cái vòng bụng vòng to, vòng eo nó to bất thường quý vị. Thì đó là một trong những cái nguyên nhân gây ra cái bệnh đái tháo đường tiếp 2. Và cái béo phì, nhất là béo phì vùng bụng thì nó liên quan đến cái vấn đề mà tăng cái axit béo ở trong máu. Mô mỡ nó cũng tiết ra một số các cái hormone làm giảm tác dụng của insulin ở các cái cơ quan đích như là gan, tế bào mỡ, tế bào cơ. Nó đề kháng lại cái insulin ở tại các cái mô đích. Và do cái tình trạng đề kháng insulin ở cái giai đoạn đầu đó thì tế bào beta nó còn có thể tăng tiết insulin để bù trừ được. Và nếu cái tình trạng mà đề kháng insulin này nó tiếp tục kéo dài, nặng nề thêm thì tế bào beta dần dần nó cũng không có còn đủ insulin để nó kiểm soát đường huyết được nữa. Và đái tháo đường tiếp 2 này nó trên lâm sàng nó có những cái dấu hiệu lâm sàng nó xuất hiện và nó có thể phụ thuộc insulin. Tình trạng đề kháng insulin này nó có thể cải thiện được khi mà chúng ta tích cực giảm cân, dùng một số các cái loại thuốc. Tuy nhiên là nó cũng không có bao giờ trở lại được những cái trạng thái bình thường quý vị. Một phân loại nữa là phân loại thứ ba là phân loại theo cái người ta gọi là đái tháo đường thai kỳ. Thì đái tháo đường thai kỳ đó là đái tháo đường được chẩn đoán trong tam cá nguyệt thứ 2 và thứ 3 thôi. Tức là trong một cái thai kỳ thì người ta phân làm 3 cái tam cá nguyệt, tức là 3 tháng đầu là tam cá nguyệt thứ nhất, 3 tháng giữa là tam cá nguyệt thứ hai và 3 tháng cuối là tam cá nguyệt thứ 3. Thì người ta thấy rằng khi mà một người phụ nữ mang thai mà trước đó chưa có được chẩn đoán là đái tháo đường, mà khi mang thai đến tam cá nguyệt thứ 2, thứ 3 mà phát hiện có đường ở trong máu cao thì chúng ta có thể chẩn đoán đây là trường hợp đái tháo đường thai kỳ. Người ta không có chấp nhận một cái chẩn đoán đái tháo đường thai kỳ khi mà phát hiện đường huyết tăng cao ở cái tam cá nguyệt thứ nhất. Nếu mà trong 3 tháng đầu mang thai mà phát hiện ra có cái lượng đường trong máu cao thì cũng không được chẩn đoán là đái tháo đường thai kỳ, mà phải dùng các cái tiêu chí chẩn đoán như là những cái người không mang thai. Thì đó là cái tiêu chuẩn chẩn đoán của Hiệp hội Đái tháo đường của Hoa Kỳ người ta hướng dẫn. Còn một cái cách phân loại thứ tư là phân loại đái tháo đường thứ phát và một số các cái thể bệnh chuyên nghiệp, chuyên biệt quý vị. Thì thứ nhất phải kể đến đó là do cái khiếm khuyết trên cái nhiễm sắc thể. Thì đây là một cái trường hợp mà thường là do di truyền.
khiếm khuyết gen liên quan đến các cái hoạt tính insulin. Và thứ ba là các cái bệnh lý về tuyến tụy như là viêm tụy, chấn thương hay là u tụy hay là phải cắt tụy như hồi nãy ở phần đầu tôi có trình bày. Hoặc là nhiễm sắc tố sắt nó cũng có thể gây ảnh hưởng tới cái tế bào beta của tụy. Thứ tư nữa là đái tháo đường do bệnh lý nội tiết như là cái bệnh to đầu chi hay là cái hội chứng Cushing, u tụy thượng thận hay là cường giáp như tôi đã nói ở trên đó, thì nó cũng gây ra người ta xếp vào cái nhóm thứ tư là những cái đái tháo đường ở cái thể chuyên biệt. Ngoài ra đái tháo đường người ta còn thấy ở những người mà sử dụng thuốc, giả sử như là dùng corticoid hay là thiazid hay là dùng những cái thuốc hormone giáp chẳng hạn, rồi thậm chí là những cái thuốc trầm cảm, nó cũng có thể gây ra cái tình trạng rối loạn chuyển hóa đường ở trong máu, và người ta xếp nó vào một cái nhóm thứ tư là những cái nhóm thể bệnh chuyên biệt. Ngoài ra người ta còn thấy rằng ở một số phụ nữ mà vì một lý do nào đó mà người ta mắc cái hội chứng, cái buồng trứng đa nang, thì những cái nhóm phụ nữ này cũng gây ra cái tình trạng tiểu đường. Thì đó là người ta xếp vào cái nhóm thứ tư là cái nhóm có những cái bệnh lý chuyên biệt. Thì ở trên màn hình quý vị thấy đó là cái bảng phân loại đái tháo đường dựa theo cái Hiệp hội Đái tháo đường Hoa Kỳ, người ta phân ra làm 4 cái loại như vậy. Tôi xin nhắc lại là đái tháo đường tiếp 1, đái tháo đường tiếp 2, đái tháo đường thai kỳ, đái tháo đường thứ phát và một số các cái thể chuyên biệt của đái tháo đường. Trên đây tôi vừa trình bày về các cái nguyên nhân gây bệnh đái tháo đường và phân loại cái bệnh đái tháo đường. Trong phần sau thì chúng tôi sẽ trình bày về triệu chứng và tiêu chuẩn chẩn đoán đái tháo đường. Mời quý vị quan tâm đăng ký kênh và nhấn vào cái nút chuông ở góc dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về nguyên nhân và phân loại bệnh tiểu đường. Trong chương trình vào sáng Chủ nhật tuần tới, chúng tôi xin kính mời quý vị theo dõi phần 3 với chủ đề triệu chứng và tiêu chuẩn chẩn đoán bệnh đái tháo đường. Mong quý vị đăng ký kênh và ấn vào nút chuông bên dưới màn hình để đón nhận những video tiếp theo của chúng tôi. Xin cảm ơn và kính chúc quý vị một ngày đầu tuần an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị.